Tuần này, hàng loạt camera lại ghi lại những cảnh tượng khiến người xem ám ảnh. Một bóng người được nghi là ma bắt gà xuất hiện giữa đêm khuya, một cái đầu người bay lơ lửng trước sân nhà và một đứa trẻ bị nhấc bổng giữa không trung ngay trước bàn thờ gia đình. Tất cả đều xảy ra thật, không ai hiểu được điều gì đã xuất hiện trong những khung hình đó. Đây là 3 đoạn video rùng rợn nhất tuần qua, những khoảnh khắc khiến người xem lạnh sống lưng và khiến ta tự hỏi liệu đêm nay có thật chỉ mình ta đang thức. Nếu bạn muốn xem thêm những hiện tượng bí ẩn như thế này, hãy đăng ký kênh vì những gì xuất hiện trong video tiếp theo có thể còn đáng sợ hơn nữa. Từ khoảng 11 giờ, âm thanh đầu tiên phá vỡ sự im lặng là tiếng một con gà chống gáy lạc nhịp, không phải kiểu báo canh thường thấy mà là một tràng ngắn nghẹn, đứt rồi tắt hẳn. Camera vẫn ghi đều sân trước không có chuyển động, gió nhẹ, lá chuối sau vườn chỉ rung rất ít. Nhưng khoảng 11 giờ 7 phút, đến lượt con gà thứ hai trong chuồng gáy nối theo, lần này kéo dài hơn và nghe rõ rệt có gì đó làm nó hoảng, vì tiếng chân va vào vách chuồng vang lên cộc cộc ngay sau tiếng gáy. Chó ngoài cổng bắt đầu sủa theo từng hồi, nhưng không chạy ra trước sân mà chỉ dồn sủa hướng về góc sau chuồng gà, nơi camera không chiếu trực diện. Khoảng 11 giờ 18 phút, lần đầu cảm biến camera, chớp sáng báo có chuyển động nhưng khung hình vẫn trống. Tiếng gió trong mic bỗng nặng hơi hơn, như có thể tích nào đó chắn ngang luồng không khí trước ống kính. 11 giờ 26 phút, một tràng gáy thứ ba bật lên, lần này không chỉ một mà cả chuồng đồng loạt náo loạn, xen tiếng đập cánh hoảng loạn như thể có vật thể đang chen qua. Người xem có thể nghe thấy tiếng một người bên trong nhà lẩm bẩm sao lại gáy giờ này, tiếng dép kéo nhẹ trên nền nhà nhưng không ai ra ngoài. Đến 11 giờ 40 phút, đúng khoảnh khắc tiếng gà chuyển sang kiểu gáy dồn dập bất thường, camera ghi lại được một hình thể lạ xuất hiện phía sau chuồng, cao ngang người trưởng thành, trông giống như một bà cụ. Điều đặc biệt ở đây là không hề có bóng đổ. Bạn hãy xem kìa, đôi mắt sâu hóm mồm vẫn dính thứ gì đó, như thể vừa mới ngấu nghiến con gà đang cầm trên tay. Không nghe tiếng bước chân, không làm động đất cát, nhưng cảm biến chuyển động lại báo đúng thời điểm đó như phát hiện người sống, rồi từ từ hình bóng ấy đi ra khỏi khung hình. Điều kỳ lạ không dừng ở đó, gần 11 giờ 42 phút, khi bóng mờ đã tan hết, một dải xương đục mảnh lướt rất nhanh ngang sân, ngược hướng gió, rồi biến mất. Trong đúng 2 giây, khi sương lướt, âm thanh nền bị nuốt sạch mic, gần như im phăng phắc, không thu tiếng gà, không tiếng chó, như thể có lớp gì che lên âm trường rồi buông ra. Toàn bộ chuỗi diễn biến gần 40 phút cho thấy các dấu hiệu không xuất hiện rời rạc mà lập thành trình tự lặp bất thường. Gà gáy va chạm trong chuồng cảm biến, kích hoạt bóng đứng chó sủa, dồn dập xương đục lướt ngược gió hụt âm. Chuỗi đó khiến nhiều người xem tin đây không phải trục trặc camera, mà là một dạng đi ngang của thứ không thuộc về người sống. Dưới phần bình luận, rất nhiều người khẳng định họ gặp đúng mô típ này, trước đó đặc biệt là ở các vùng núi nơi dân gian tin rằng ma về bắt gà là một dấu hiệu âm tính rất rõ. Một tài khoản viết rằng ở quê họ, cứ vào những đêm 11 đến 1 giờ sáng mà gà gáy dồn chó chu rồi im bặt đột ngột thì y như rằng hôm sau ra kiểm tra sẽ mất một con mà không có dấu vết kéo lê, không máu, không lông rơi, như thể con gà bị bốc mất khỏi không khí. Có người còn kể lại trường hợp ở bản bên, camera cũng ghi được bóng người già, lưng còng đứng ngay sau chuồng, tay chụp xuống rồi biến mất chứ không hề bước ra cổng. Một số bình luận nhắc lại chuyện cũ, nhà tôi cũng từng gặp gà trong chuồng gào lên như bị siết cổ, chạy ra thì không thấy ai, sáng ra mất đúng một con. Cái đáng sợ là chuồng khóa bên trong. Một người khác nói rõ hơn, không phải trộm sẽ làm gà kêu loạn, còn cái này gà không kịp kêu lần hai bị bóp tiếng. Chi tiết bóp tiếng tức hiện tượng âm thanh bị chặn lại đột ngột trong vài giây, đúng lúc sự việc xảy ra cũng xuất hiện trong chính đoạn clip này, khi mic bị hụt âm hoàn toàn vào khoảnh khắc bóng bà cụ rời khung hình. Nhiều người dẫn lại niềm tin dân gian rằng những linh thể đói vía hoặc đi xin âm thực hay chọn gà làm vật thế, vì gà là sinh vật báo thức ranh giới đêm sáng, dễ gọi sang hai bên âm dương. Nhưng phần gây tranh cãi là nếu đó chỉ là trộm hoặc động vật hoang,
tại sao toàn bộ chuỗi dấu hiệu cảm biến báo người bóng không đổ gà chết, không dấu vết hụt âm sườn lướt ngược, gió lại xuất hiện trùng khít nhau như trong các vụ tương tự từng được kể lại từ trước. Đến thời điểm hiện tại, chưa có ai đưa ra được lời giải thích dứt khoát và cũng chưa có chứng cứ nào chứng minh đây là dàn dựng. Chính vì vậy, đoạn clip tiếp tục trở thành ví dụ điển hình cho nhóm hiện tượng mà dân gian gọi bằng đúng 3 chữ ngắn gọn: ma bắt gà. Đoạn video bắt đầu lúc 2 giờ 37 phút sáng. Góc quay hơi nghiêng, hướng ra sân nhà, nơi chỉ có vài cái cây ánh sáng yếu ớt từ đèn hiên khiến mọi thứ hiện lên mờ mờ như một tấm phim cũ. Và chính trong khoảnh khắc tĩnh lặng ấy, một bóng trắng tròn tròn bắt đầu xuất hiện ở góc trái màn hình. Thoạt nhìn, người ta tưởng là túi ni lông bị gió thổi. Nhưng chỉ vài giây sau, cái bóng ấy nghiêng nhẹ để lộ ra một khuôn mặt. Khuôn mặt tái nhợt, đôi mắt đen sâu, mái tóc dài buông xuống, bay nhẹ theo gió. Nó lơ lửng thật chậm rãi, rồi di chuyển ngang qua sân, lướt nhẹ qua camera, như thể đang trôi giữa không khí. Và khi nó đến gần, người xem có thể thấy đôi môi khẽ mấp máy, như đang thì thầm điều gì đó. Rồi chỉ trong nháy mắt nó quay đầu nhìn thẳng vào ống kính. Đôi mắt đen sâu bất động, một cái nhìn lạnh buốt khiến ai xem cũng nín thở. Sau đó, cái đầu từ từ rẽ sang phải và chui vào trong nhà. Cánh cửa không hề mở, nhưng bóng đó biến mất như hòa vào không khí. Sáng hôm sau, đoạn video được chủ nhà đăng lên mạng chỉ với một dòng chú thích ngắn gọn. Có ai biết đây là gì không? Và thế là chỉ sau vài giờ cả khu phố bàn tán. Người thì nói đó là bóng đèn phản chiếu, người khác lại quả quyết: không đâu, đó là ma lai đó, nó đang tìm người thay thế. Một số người khẳng định đây không thể là giả. Họ nói chuyển động của cái đầu quá tự nhiên, ánh sáng mờ ảo phản chiếu đúng hướng đèn hiên, không có vết cắt ghép nào rõ ràng. Thậm chí có người đem video vào phần mềm dựng phim để phân tích và kết luận nếu giả thì phải là tay nghề chuyên nghiệp mới làm được như vậy. Nhưng cũng có nhiều người khác phản đối. Họ cho rằng đó chỉ là một chiêu trò câu view, có thể được làm bằng AI hoặc video kỹ xảo. Một số bình luận khẳng định chắc nick tôi làm trong ngành dựng phim 10 năm, nhìn cái là biết ghép. Trong khi đó, nhóm tin vào siêu nhiên lại phản pháo: nếu là kỹ xảo, sao không ai dám nhận là người làm, sợ bị ma thật tìm tới à? Sự việc khiến cư dân quanh đó vừa tò mò, vừa bất an. Người thì mang nhang đèn đến cúng giải, người lại mang điện thoại đến soi thử cho biết có thấy cái đầu không. Càng ngày, đoạn video càng lan xa và câu hỏi thật hay giả vẫn chưa ai trả lời được. Nếu bạn có ý kiến khác riêng của bạn, hãy bình luận bên dưới video cho mọi người cùng biết. Những người lớn tuổi trong làng bắt đầu nhắc lại truyền thuyết xưa. Ma lai là linh hồn phụ nữ đã học tà thuật tách rời đầu mình khỏi thân xác vào ban đêm để đi hút máu người. Cái đầu ấy thường bay cùng chùm tóc và thứ gì đó sáng nhờ nhờ, lơ lửng như đốm lửa ma. Một bà cụ kể lại rằng, hồi còn trẻ, bà từng thấy thứ tương tự một đầu, người bay ngang cánh đồng, mái tóc dài quét nhẹ qua ngọn lúa, để lại mùi tanh như máu. Nghe đến đây, ai nấy đều rùng mình. Bởi trong đoạn video kia cũng có một vệt sáng nhỏ theo sau cái đầu. Chủ nhân ngôi nhà, người đàn ông tên Faisal, sau khi xem lại clip nói rằng gia đình anh đã nghe những âm thanh kỳ lạ suốt nhiều đêm. Tiếng gõ nhẹ trên cửa sổ, tiếng thở phì phò ở góc sân. Ban đầu họ nghĩ là mèo, nhưng khi ra kiểm tra chẳng có gì cả. Tối hôm video được ghi lại, vợ anh Faisal kể rằng cô cảm giác có người đứng nhìn qua cửa kính. Cô thậm chí còn gọi chồng ra xem, nhưng bên ngoài chỉ có một làn gió. Sau đêm đó, con chó của họ vốn rất hiếu động, đột nhiên trở nên sợ hãi, chỉ nằm thu mình trong góc nhà mỗi khi trời tối là rên ư ử. Hàng xóm bên cạnh còn khẳng định họ nghe tiếng ai đó cười khẽ lúc 3 giờ sáng, giọng phụ nữ yếu ớt nhưng kéo dài như vọng lại từ sân nhà Faisal. Theo lời kể của người già trong vùng, khu đất nơi ngôi nhà được xây từng là nghĩa địa cũ. Ngày xưa, khi còn chiến tranh, có một người phụ nữ chết trẻ, bị dân làng nghi ngờ luyện tà phép ma lai để cứu con trai đang bệnh nặng. Họ nói rằng mỗi khi trăng tròn, bà ta sẽ ngồi trước gương đọc thần chú để linh hồn tách khỏi thân thể. Nhưng một lần phép phản tác dụng, thân xác cháy đen, chỉ còn lại cái đầu trôi đi trong đêm. Từ đó, cứ mỗi năm một lần, người ta lại thấy bóng đầu người bay lơ lửng trên cánh đồng, đặc biệt là vào những đêm không trăng khi gió thổi về hướng nam.
Đêm quay video đúng là đêm gió Nam. Còn cái sân trong clip chính là phần đất nối liền với khu nghĩa địa cũ ấy. Đoạn video được chia sẻ khắp nơi khiến không ít người tin rằng truyền thuyết Malai chưa bao giờ biến mất. Dù có người nói đó chỉ là ảo giác hay ánh sáng đánh lừa camera, nhưng những ai từng xem qua clip đều có chung cảm giác rất thật và rất lạnh. Nếu bạn còn dám xem lại video gốc, hãy nhớ đừng nhìn quá lâu vào đôi mắt của nó. Nếu bạn thấy câu chuyện này thú vị, hãy nhấn like, đăng ký kênh và bật chuông thông báo để không bỏ lỡ những bí ẩn kỳ lạ tiếp theo mỗi đêm. Ngôi nhà trong đoạn clip được xác định nằm ở vùng quê Yên Bình thuộc miền Tây Nam Bộ, cách trung tâm thị trấn khoảng 12 cây số. Đó là một căn nhà cấp 4 đơn sơ, tường sơn trắng đã ngả màu theo năm tháng, mái tôn rỉ loang lổ, phía trước là hiên nhỏ trồng mấy chậu hoa giấy và bụi chuối già. Bên trong, gian khách rộng lát gạch men cũ, bàn thờ tổ tiên đặt sát tường giữa, ngay phía trên treo di ảnh người bà đã mất cách đây 2 năm. Căn phòng nhìn giản dị, nhưng vào ban đêm, ánh đèn huỳnh quang hắt lên tường, tạo nên thứ ánh sáng xanh nhợt khiến không gian càng thêm lạnh. Đêm hôm đó là ngày rằm tháng 7 âm lịch, thời điểm mà người dân quê tín là tháng mở cửa âm. Cả gia đình anh Tê đã lên giường ngủ sớm sau một ngày làm đồng mệt nhoài. Chỉ còn lại đứa con gái út mới hơn 3 tuổi, vẫn tỉnh giấc, chạy loanh quanh chơi ngoài phòng khách. Trên bàn thờ vẫn còn 2 nén nhang cháy dở, ánh lửa nhấp nháy phản chiếu lên khuôn mặt đứa trẻ như những đốm sáng nhỏ. Camera an ninh được lắp ngay góc trần, hướng về khu vực bàn thờ ban đầu chỉ để trông coi khi cả nhà đi vắng. Nhưng ít ai biết, suốt mấy tuần gần đây, vợ chồng anh Tê liên tục nghe tiếng động lạ vào đêm khuya, tiếng bước chân trên nền gạch, tiếng gõ nhẹ 3 lần vào tường, và có lần còn nghe như tiếng người phụ nữ khẽ ru con. Họ cho là gió hoặc tiếng mèo, nhưng vẫn lắp camera để kiểm tra. Và chính thiết bị đó, vào đúng 22 giờ 5 phút, đã ghi lại toàn bộ khoảnh khắc khiến ai xem cũng lạnh sống lưng. Trong khung hình, bé Thư đang chơi một mình trước bàn thờ. Không gian tĩnh lặng đến mức nghe rõ cả tiếng tích tắc đồng hồ. Rồi ánh đèn trong phòng khẽ chập chờn, như thể có ai vừa vô tình chạm vào công tắc. Quạt điện đang quay bỗng dừng lại. Bé Thư ngẩng mặt lên, nhìn thẳng vào mảng tường trống phía trước bàn thờ, ánh mắt tròn xoe, bất động. Trong vài giây đó, cả khung hình dường như đông cứng. Rồi đột nhiên, thân thể đứa trẻ nhấc bổng lên khỏi sàn gạch. Không ai chạm, không dây kéo, không hiệu ứng. Hai chân bé đung đưa giữa không trung, tóc và áo phấp phới như gặp luồng gió lạnh vô hình. Một tiếng rắc khẽ vang lên, như từ phía bàn thờ. Và rồi, trong nháy mắt, bé Thư rơi xuống sàn, hai tay của quạng, rồi bật khóc thét, mẹ ơi! Điều khiến người xem ám ảnh nhất chính là khoảnh khắc bị nhấc bổng. Tua chậm video ở giây thứ 0 giờ 1 phút 42 giây, có thể trong phòng không hề có điểm gì bất thường, và trong khung kính di ảnh bà nội phản chiếu một gương mặt mờ mờ mỉm cười. Gia đình xác nhận thời điểm đó không có ai trong phòng, cửa sau đã khóa, cửa trước chốt trong. Không gió, không dây, không ai tác động. Chỉ vài phút sau, khi nghe tiếng khóc, mẹ bé chạy ra. Cô kể lại, con bé ngồi thụp giữa nhà, người run lẩy bẩy, tay cứ chỉ lên bàn thờ, nói bà bế con. Tôi bế nó mà người nó lạnh ngắt. Từ đó, đoạn video trở thành tâm điểm lan truyền khắp các diễn đàn tâm linh Việt Nam. Clip được đăng lên Facebook lúc rạng sáng, chỉ sau 8 tiếng đã vượt hơn 3 triệu lượt xem. Dưới phần bình luận, hàng nghìn người chia sẻ cảm xúc xen lẫn kinh hãi và thương cảm. Tài khoản Hoàng Linh 99 viết, tôi không biết thật hay giả, nhưng ánh mắt con bé lúc ngước nhìn lên tường như nhìn thấy người quen. Cái khoảnh khắc đó, rợn thật sự. Một người tự xưng là chị A, chủ quán cà phê gần nhà anh T, kể. Tối đó, tôi nghe tiếng trẻ con khóc thất thanh,
Ban đầu tưởng nhà ai mắng con, nhưng tiếng khóc đó lạ lắm, vang đều, kéo dài, như tiếng bị bóp nghẹt. Sau đó mẹ bé chạy ra ngoài, mặt tái mét, cả xóm ai cũng nghe thấy. Một bình luận khác, nickname Phạm Thành Lê nói: tua chậm khung 1 phút 43 giây, bên góc phải xuất hiện bàn tay trắng mờ, y như đang đỡ lưng con bé. Không phải lỗi máy quay đâu, nhìn kỹ phản chiếu trên nền gạch mà xem. Nhiều người khác cho rằng đây chỉ là video dàn dựng để câu view, bởi góc quay cố định quá hoàn hảo. Tuy nhiên, những người chuyên làm hậu kỳ lại phản bác ánh sáng, độ phản chiếu và bóng đổ đều thống nhất, điều rất khó làm giả nếu không có kỹ thuật chuyên nghiệp. Tài khoản Go Watch Việt Nam chuyên phân tích các clip camera siêu nhiên nhận định: ở khung 0 giờ 1 phút 44 giây, bóng của đứa trẻ rõ nét trên sàn, nhưng hoàn toàn không có bóng của bất kỳ vật thể nào nhấc nó lên. Với ánh sáng đèn tuýp như thế, nếu có dây hoặc người đứng gần, bóng chắc chắn sẽ hiện. Đây là chi tiết bất thường. Sau khi clip lan rộng, một số người dân trong vùng còn kể rằng từ sau đêm đó, nhà anh T thường thoang thoảng mùi nhang dù không ai thắp, và mỗi đêm đúng 10 giờ, camera tự bật ghi vài giây rồi tắt y như có ai đó muốn được thấy. Từ góc độ khoa học, các chuyên gia hình ảnh cho rằng có thể hiện tượng bị nhấc bổng bắt nguồn từ hiệu ứng rolling shutter của camera giá rẻ. Khi cảm biến ghi hình trong điều kiện ánh sáng yếu, sự chuyển động nhanh hoặc thay đổi độ phơi sáng có thể khiến hình ảnh kéo dài hoặc lệch khung, tạo ảo giác vật thể bay lơ lửng. Một kỹ sư điện tử của kênh VF Việt giải thích: khi đứa bé bất ngờ bật người hoặc té, camera quét theo từng dòng, khiến phần thân và chân bị lệch vài khung hình. Hiện tượng này khiến người xem cảm giác bé bị nhấc lên. Rolling shutter không phải lỗi hiếm gặp, nhất là với thiết bị giá vài trăm nghìn. Hiện tượng ánh sáng nhấp nháy và bóng mờ cũng được lý giải là do khói hương hoặc hơi nóng từ quạt gặp luồng gió lạnh bên ngoài, tạo thành sóng ánh sáng phản xạ ngược vào ống kính. Khi khói di chuyển chậm, camera dễ bắt thành vệt trắng, giống như hình bóng người. Một số chuyên gia tâm lý học trẻ em cho rằng, ở độ tuổi của bé Thư, não bộ chưa phân biệt được rõ giữa tưởng tượng và thực tại. Khi cảm thấy sợ hãi, phản xạ thần kinh có thể khiến cơ thể giật mạnh hoặc mất thăng bằng. Hiện tượng này gọi là myoclonic jerk. Nếu trùng lúc đó camera bị nhiễu, hình ảnh sẽ tạo ấn tượng rằng bé bị nhấc lên. Tuy nhiên, vẫn có những chi tiết chưa thể lý giải hoàn toàn. Âm thanh tiếng khóc và tiếng gió nhẹ ở cuối video hoàn toàn không có dấu hiệu cắt ghép, giải âm ổn định. Điều này khiến nhiều nhà kỹ thuật bối rối. Thêm nữa, ngọn nến tắt đúng khoảnh khắc bóng mờ biến mất, xác suất trùng hợp gần như bằng không. Một kỹ sư bình luận: nếu là giả, người làm phải cực kỳ chuyên nghiệp, vì trong đoạn đó không có hiệu ứng ánh sáng nào bị lỗi. Nhưng nếu là thật thì tôi không muốn xem lại lần hai. Khoa học đưa ra lời giải, nhưng chính các nhà khoa học cũng thừa nhận có những khoảnh khắc máy móc không thể nắm bắt toàn bộ bản chất. Bởi cảm giác rợn gáy, sự im lặng đặc quánh trong video đó là thứ dữ liệu không thiết bị nào đo được. Trái ngược với phân tích lý trí, nhiều người tin rằng đó là dấu hiệu của người đã khuất trở lại. Đêm rằm tháng 7 được dân gian gọi là ngày xá tội vong nhân, được tin là thời điểm linh hồn được phép quay về thăm nhà. Người làng kể, bà nội bé Thư mất đúng 2 năm trước, cũng vào đêm rằm. Khi còn sống bà rất thương cháu, thường bế bé ngồi trước bàn thờ hát ru. Ngày bà mất, con búp bê hồng trên tay bé chính là món quà cuối cùng bà để lại. Điều thắc mắc nhất là bà thương cháu như vậy mà tại sao bế cháu lên rồi ném xuống sàn như vậy? Sau sự việc, gia đình mời thầy phòng, một người chuyên làm lễ cầu siêu, về cúng. Ông kể: lúc tôi vừa khấn đến tên cụ, hương cháy nhanh bất thường, rồi tắt ngang ở giữa. Không khí lạnh tràn từ bàn thờ xuống. Bé gái ngồi sau lưng tôi bỗng mỉm cười, nói nhỏ: bà về rồi. Tôi hỏi bà nói gì, nó bảo bà bảo con đừng chơi lửa nữa. Chi tiết này khiến nhiều người tin rằng linh hồn bà đã xuất hiện để cứu cháu khỏi nguy hiểm, vì trong video, cây nến nhỏ trên bàn thờ gần rơi xuống. Có thể lực vô hình ấy chỉ đơn giản là cái bế khẽ bế ra khỏi ngọn lửa sắp bén vào áo.
một người dùng mạng viết trong phần bình luận được chia sẻ hơn 60.000 lượt. Nếu xem kỹ, bạn sẽ thấy bóng trắng không lao tới mà từ từ tiến lại, như vòng tay ai đó đỡ lấy. Có khi đó không phải ma quỷ, mà là tình thương vẫn chưa rời. Người dân trong vùng cũng tin như vậy. Ở làng quê Việt Nam, chuyện vong linh người thân quay về thăm nhà vào ngày giỗ, rằm hay tháng cô hồn không hiếm. Họ cho rằng nếu hương khói còn và nhà giữ lòng hiếu kính thì bề trên sẽ ghé về chỉ để nhìn, để nhắc, không làm hại ai. Một thời gian sau khi sự việc xảy ra, gia đình anh Tê kể rằng từ đó không còn nghe tiếng động lạ nữa. Đêm nào trước khi ngủ, bé Thư cũng chắp tay khấn con chào bà, con ngoan rồi mới chịu tắt đèn. Thế nhưng điều kỳ lạ chưa dừng lại. Khoảng 1 tháng sau, khi anh Tê kiểm tra lại camera, phát hiện hệ thống tự động bật ghi hình vào đúng 22 giờ 5 phút mỗi đêm, dù đã tắt chế độ hẹn giờ. Mỗi lần như thế, màn hình sáng vài giây rồi tối đen. Không ai giải thích được nguyên nhân. Người trong làng bắt đầu xem đó như giờ của bà. Mỗi lần đèn chớp, họ bảo nhau thắp thêm nén hương. Và kỳ lạ thay, từ khi họ làm vậy, camera không còn tự bật nữa. Đến giờ, đoạn clip ấy vẫn nằm lơ lửng giữa hai luồng ý kiến, một bên tin vào lý giải khoa học, một bên tin rằng có thứ vượt ngoài giới hạn con người. Nhưng dù là thật hay giả, câu chuyện ở căn nhà cấp 4 sơn trắng nơi miền quê yên tĩnh ấy đã khiến nhiều người phải tự hỏi, rốt cuộc, giữa thế giới hữu hình mà ta vẫn sống, còn bao nhiêu điều đang tồn tại mà mắt thường chẳng thể thấy. Em bé này đã bình an, nhưng mỗi đêm rằm, ngọn nến trước bàn thờ vẫn được thắp và camera vẫn được để nguyên vị trí cũ như một thói quen. Hay có lẽ là một cách để ai đó ở thế giới bên kia biết rằng họ vẫn được nhớ đến. Đôi khi, những hiện tượng khiến ta sợ hãi lại không hẳn là lời cảnh báo, mà chỉ là một cách khác để nhắc nhở về sự gắn kết giữa người sống và người đã khuất, một sợi dây mong manh nối hai thế giới, được gọi bằng cái tên giản dị, tình thân. Nếu bạn tin rằng có những điều trên đời không thể lý giải, hãy để lại suy nghĩ của mình bên dưới, bởi biết đâu, câu chuyện tiếp theo chính là điều mà bạn từng chứng kiến nhưng chưa dám kể ra. Video này chưa hết, vẫn còn các tập tiếp theo. Hãy đăng ký kênh để được thông báo các tập tiếp theo sớm nhất nhé.